Chào mừng cô bác, anh chị và các bạn quay trở lại với kênh Cooking with Hana Phùng. Tuần này, Hana xin mời cả nhà vào bếp cùng với Hana nấu món xôi mặn cấp tốc cho gia đình của mình. Với cách làm này, cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ cần tốn khoảng 15 phút là đã có bữa ăn sáng vừa ngon vừa đẹp. Lượng nếp trong công thức này Hana sử dụng 400g. Mình sẽ đem đi vo thật sạch, sau đó để cho thật ráo nước. Và đây là 30g tôm khô. Mình cũng sẽ rửa sạch và ngâm khoảng 15 phút. Sau đó rửa lại một lần nữa và để cho thật ráo. Nếp sau khi để ráo thì mình sẽ cho vào nồi cơm điện. Với 400g nếp thì Hana cho vào 360ml nước. Để xôi được đậm đà hơn thì Hana nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê bột nêm, 1/2 muỗng cà phê hắc xì dầu và 1 muỗng cà phê dầu ăn. Dầu ăn giúp cho xôi được bóng hơn. Mình sẽ khuấy đều gia vị lại và cắm điện nấu như nấu cơm bình thường. Sau khi nồi cơm chuyển qua chế độ hâm nóng thì mình sẽ dỡ nắp xôi ra và xới đều. Sau đó đậy nắp lại và bấm nút nấu thêm một lần nữa cho xôi chín hoàn toàn. Trong khi chờ xôi chín thì mình sẽ đi luộc lạp xưởng. Hana sử dụng 60g lạp xưởng, thêm vào 50ml nước. Mình nấu cho tới khi cạn nước và lạp xưởng chín thì mình vớt ra. Để mặt xôi được trang trí đẹp hơn thì Hana sẽ cắt lát khoảng 1/2 cây lạp xưởng. Phần còn lại mình sẽ cắt hạt lựu. Đây là 100g thịt xá xíu. Mình sẽ cắt lát một ít để trang trí trên mặt. Phần còn lại mình cũng cắt hạt lựu. Mình sẽ làm nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Sau đó cho 1 muỗng canh hành tím băm vào phi thơm. Cho phần tôm khô mình đã ngâm mềm vào xào đều khoảng 3 phút. Sau 3 phút thì Hana cũng lấy ra một ít tôm để chút mình trang trí trên mặt.
Tiếp tục cho hết phần lạp xưởng và xá xíu cắt hạt lựu vào, đảo đều. Nêm vào 1/2 muỗng cà phê đường, 1/2 muỗng cà phê nước tương. Mình sẽ xào cho tới khi có mùi thơm thì mình tắt bếp. Thêm một ít tiêu vào trộn đều. Phần mỡ hành ăn kèm, Hana sử dụng 30g hành lá sắc nhỏ, thêm vào 1,5 muỗng canh dâu. Mình sẽ bọc kín lại, cho vào lò vi sóng khoảng 25 giây. Sau đó trộn đều lên và để qua một bên. Phần xôi sau khi chín thì mình sẽ nhắc ra và xới đều lên. Để xôi ngon và hấp dẫn hơn thì Hana sử dụng một cái khuôn hình vuông. Mình sẽ lót giấy nến vào trong khuôn để chút mình lấy xôi ra cho được dễ dàng. Múc 1/3 của xôi cho vào khuôn dàn đều. Kế tiếp cho 1/3 gia vị vào. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết. Sau cùng mình sẽ đeo bao tay vào và ém cho xôi chặt lại. Bọc kín để khoảng 10 phút. Sau 10 phút thì mình sẽ lấy xôi ra ngoài dĩa. Trang trí trên mặt xôi phần lạp xưởng, xá xíu và tôm khô lúc nãy mình chừa lại. Thêm một ít mỡ hành lên trên và trang trí thêm vài cọng ngò. Vậy là mình đã có một dĩa xôi vừa ngon vừa đẹp, thích hợp cho buổi tiệc trong gia đình. Thành phẩm xôi rất là mềm và dẻo, gia vị đậm đà, màu sắc thì vô cùng bắt mắt. Hy vọng những gì Hana chia sẻ giúp ích một phần nào cho cô bác, anh chị và các bạn. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.